sau bão thì hai cha con ra sân một vòng để thưởng thức khí trời buổi sáng. Mặt trời hôm nay cũng có một tí nắng rồi. Sau những ngày bão thì có một tí nắng lên, cảm giác ra để mà tắm nắng. Đang chưa tắm nắng mà chưa còn nắng để mà tắm. Trời à, hôm nay bão ghê quá, mưa gió suốt ngày tầm tã, trời thì mưa to. Ở những nơi khác ở chỗ mình đấy, những vùng khác thì nó ngập luôn, phải bị cô lập luôn, chẳng đi đâu cao lắm, cao mình mong muốn lắm. Cảm giác buổi sáng đó, wow, bye bye mọi người.